Xin chào tất cả các bạn. Thì video này sẽ hướng dẫn cho các bạn sửa một bóng đèn dài như thế này nè, gọi là bóng đèn tiếp. Bóng này thường là 1m2 và 6 tấc. Thì thông thường ngày xưa mà mình xài là bóng đèn điện quang đó, bóng đèn Philips Rạng Đông rồi đó. Thì nó có những cái bóng như thế này nè, mà cái này nó bằng thủy tinh nha các bạn. Bóng đèn huỳnh quang phải làm bằng thủy tinh. Mà từ khi LED ra đời thì hai cái loại đó coi như là muốn xóa sổ rồi các bạn. Không ai còn sản xuất nữa hết. Thì bây giờ trong nhà chúng ta hay xài bóng LED này để tiết kiệm điện, nó tiết kiệm khoảng cỡ 70% luôn. 70%. Thì trong quá trình mình xài nó sẽ có hư hỏng. Mà khi hư hỏng vậy thì các bạn bỏ đi thì nó cũng được, nhưng mà hơi uổng. Thì cái video này sẽ hướng dẫn cho các bạn sửa được, cứu được thì cứu. Còn nếu không được thì mình mua cái khác. Thì các bạn xem video để biết thêm chi tiết nha. Đầu tiên là các bạn thấy cái bóng LED nó có hai cái chấu này nè. Bên đây có hai cái chấu. Đây bị nổ rồi hay gì đây nè, té. Do cái vấn đề chạm chập. Thì hai cái chấu này nè, ngày xưa khi mà lần đầu tiên mà để phát minh cái đèn này, nó sáng tạo cái đèn này nè, cái nhà sản xuất làm là cái này với cái này là hai cực nóng và lạnh, nó hay bị nổ quá. Các bạn không biết đấu thì nó bị nổ. Rồi sau này cái nhà sản xuất mới cải tiến lại hai cái chấu này là một, ví dụ đây là nóng thì bên đây phải là nguội, lạnh, lạnh ha. Còn nếu mà ở đây là nguội thì ở đây là nóng, nó cũng giống nhau. Thì hai cái đầu này là chung. Các bạn lấy đồng hồ đo thì các bạn thấy đo lên, nó lên kim và nó thông mạch với nhau. Thì khi cái bóng đèn LED này nè, các bạn mà đang xài ở nhà mình cái bóng đèn huỳnh quang đó, bóng đèn huỳnh quang đó, bóng đèn mà bằng kiến thủy tinh đó, thì các bạn để vào, các bạn vặn vào y như bóng đèn huỳnh quang, rồi các bạn gỡ con chuột ra, thế là chúng ta xài được thôi. Là người ta thiết kế cải tiến nó là như vậy. Thì cái bóng này các bạn biết nó giá trị thì rất là hơn thằng tivi kia rất là nhiều, nhưng mà nó vẫn có hư hỏng nha các bạn. Thì cái cách hư hỏng thì sửa hư hỏng thì các bạn hãy xem video nha. Bây giờ đầu tiên là tùy theo cái loại đèn. Ở loại đèn trên tay tôi là đèn bằng nhựa. Có loại đèn nó làm bằng thủy tinh thì nó rẻ hơn. Đây bằng nhựa. Mình bỏ đèn bằng nhựa thì rất là uổng. Trong thời gian này thì nó cũng là mình cần phải tiết kiệm. Bây giờ thường thì bóng đèn nó sẽ có hai cái nút ở bên đây nè. Thì mình dùng cái tua vít thì mình dùng cái tua vít nhỏ vậy nè, mình vặn ra. Còn có một số bóng đèn là ở chỗ này nè, nó chỉ dán keo thôi. Để các bạn hơi nóng rồi các bạn lột nó ra. Loại đèn nó bằng thủy tinh, có loại đèn nó bằng nhựa. Ở đây là cái đèn này bằng nhựa. Thì đây là một cái loại đèn, một loại đèn đó là đèn thủy tinh, đèn LED, nhưng mà cái ống bên ngoài là thủy tinh để tiết kiệm được cái giá thành. Bởi vì nhựa nó rất là đắt. Nhựa mà để làm nên một cái bóng đèn như thế này, nó phải có một cái độ phản xạ, có một cái độ mà ánh sáng xuyên thấu qua để mà nó sáng được, công suất nó đảm bảo được tốt, thì nó phải rất là đắt tiền. Trong cái bóng đèn này nó ở trong nó sẽ có một cái lớp nữa. Cái lớp đó là cái lớp hấp thụ ánh sáng để xuyên qua. Chút xíu mình sẽ đập cái bóng đèn này ra để cho các bạn xem bên trong nó có cái gì. Và mục tiêu hôm nay là chúng ta sẽ đi đến là cái việc sửa chữa nó. Thì cái video này là một cái video hướng dẫn mà tôi đã suy nghĩ rất là nhiều và lâu để mà làm sao truyền đạt cho các bạn mà những người không phải là thợ mà vẫn sửa được. Mà nếu là các bạn là thợ thì các bạn là một người sửa rất là rành luôn. Đó. Thì đầu tiên cái bóng đèn nó hư như thế này. Thì các bạn làm sao để tháo được cái này ra, cái bên trong này ra nha. Rồi bây giờ mình sẽ tháo ra cho các bạn xem. Đây là 4 cái loại đèn mà tôi đang muốn giới thiệu cho các bạn. 4 loại đèn này đây. Cái loại đèn này là cái loại đèn mà kính nước. Khi chúng ta xài ở ngoài đường, ngoài mưa đó, nó sẽ không có vào nước được. Ở đây nó có một cái độ kính nước. Bóng đèn này xài ở trong nhà. Và riêng cái bóng đèn này nè, nó sẽ có công suất nó gấp đôi với bóng đèn này. Tại vì trong cái quá trình mình xài cái bóng đèn này nó sẽ bị giảm tuổi thọ và nó lưu xuống, thì nó không bằng đèn huỳnh quang của chúng ta.
Thì cái tuổi thọ của cái bóng led á, nó tầm khoảng cỡ 30.000 giờ đến 40.000 giờ là mình xài lý tưởng nhất. Đó, những con chip bình thường như là Epitan. Đây là một cái đèn nữa, gọi là đèn này là đèn bán nguyệt, ốp vô trong cái nhà của chúng ta đó. Thì cái đèn này nó sáng gấp đôi của cái đèn này. Nhưng mà thường thì cái đèn này á, cái nhựa của nó không có bằng cái nhựa của thằng này, nên cái độ xuyên thấu của nó không bằng này. Sau này á, những cái bóng đèn này á, nó lại rất là rẻ tiền, nó có khoảng cỡ 100.000, 150, 200.000 một cái thôi, tùy theo cái hãng. Và chất lượng của cái nhựa này là quyết định một cái độ sáng nó đưa ra cũng là một phần. Và ở bên trong. Rồi bây giờ bắt đầu mình sửa chữa nó nha. Đầu tiên là cái bóng đèn này. Cái bóng đèn này thì mình quan sát là không có cái này, thì mình cố gắng mình nắm cái tay nè các bạn. Cái này bằng nhựa các bạn mới làm được nha. Các bạn nhắm cái tay vào, các bạn dặn nó nè. Bạn lắc vài cái. Nhưng mà đừng có lắc hết vòng thì ở trong nó có sợi dây nó sẽ nhiều khi nó bị đứt. Rồi các bạn để nhẹ thôi. Rút nó ra. Đây. Cái đèn này là cũng đơn giản thôi. Ở đây nó có một cái chấu ngàm đây nè. Nếu mình biết được cái chấu ngàm này á, thì mình sẽ gỡ cái bên kia nó dễ hơn. Mình chọt cái cây vít ở đây là được rồi. Nhưng ban đầu mình không biết thì mình cứ tháo ra. Có thể là nó hư hỏng cái mét này, không sao. Rồi đậy lại nhẹ thôi. Mình sẽ quay đầu lại bên kia. Rồi ở đây nó bị vướng dây thì mình rút nó nhẹ thôi nha các bạn, để không thôi thì nó đứt dây chổng là các bạn khó mà phát hiện được lắm nha. Các bạn kéo nó hơi bị khó nè. Thì bây giờ mình sẽ chở đầu lại bên kia. Các bạn lấy cái cây á, cây vít á, chọt cái này qua bên kia một miếng. Bạn thấy không? Chọt được này không? Chọt được. Chọt được. Rồi đẩy lại. Các bạn đặt bên kia qua. Thì lúc này nó sẽ chọt qua bên đây rồi nè. Rồi các bạn kéo nó ra nhẹ thôi. Thì nó sẽ lộ diện cho các bạn là cái cục nguồn này nè. Bên trong nó có cục driver. Từ kỹ thuật thì gọi là driver, nhưng mà nó là cục nguồn các bạn. Các bạn lấy cái viết khử nó ra nhẹ thôi. Rồi. Thì trong đây á, các bạn thấy không? Ở trong đây đi vô có một sợi thôi, là sợi điện 220V. Cái này với cái này nó thông mạch với nhau đó. Rồi nó vô cái mạch nguồn của chúng ta. Nó vô cái chấu 220. Nè, quá trình mình cạy ra nó bị chóc. Rồi ở đây là cái đỏ cái đen này là mình cũng đoán được là các bạn biết là điện đã được biến thế qua cái cục này rồi ra đây. Và điện cấp ở đây thì thường á, tùy theo các hãng sản xuất cái con chip led này bao nhiêu volt và nối tiếp song song như thế nào để cho nó được tiết kiệm điện. Thì thường á, thì điện ở đây nó 100V hoặc là 120V hay là 90V tùy theo cái nhà sản xuất nha các bạn. Thì ở đây là cái điện này, điện ra đây là điện một chiều rồi. Còn cái này đó là cái sợi dây này là cái sợi dây của cái đầu bên kia. Đây, cái đầu bên kia là cái đầu bên này nè các bạn. Ở đây nó có hai cái chấu này là thông mạch với nhau. Rồi nó sẽ có một cái sợi dây đi thẳng qua bên đây. Nó đi thẳng qua bên đây là cái chấu điện 220. Ví dụ như các bạn lắp trong cái đèn mình á, đây là dây nóng thì đây là dây nguội. Và nếu mà đây là dây nguội thì đây là dây nóng. Hai cái này vào trong mạch của chúng ta, đó là hai đường điện 220. Hai đường này là đường điện 220 nha. Rồi biến ra DC thì cung cấp cho led chúng ta. Rồi, nhiệm vụ của chúng ta là ngắt cái đầu bên kia. Các bạn ngắt cái đầu bên đây nè. Đó, các bạn cắt ra nha. Rồi chút xíu rồi mình hàn lại. Rồi bây giờ tôi tạm thời cắt nó luôn. Cắt nó luôn. Mình nếu mà các bạn mà không có mỏ hàng á thì các bạn cắt cái này rồi chút xíu nói lại. Mà nếu không có mỏ hàng thì các bạn khó sửa chữa lắm nha, chỉ có mỏ hàng mới được. Rồi các bạn rút ra. Từ bên đây các bạn rút qua. Rồi đây là cái thanh led mà chúng ta mới vừa lấy ra đó. Còn thấy không? Thì các bạn đừng có cầm như thế này thì nó sẽ giãn ra, nó giãn mạch thì nó sẽ dễ bị đứt con led của chúng ta trong đây, chóc mạch. Và cũng không cầm gì luôn nữa, mà các bạn cầm thẳng gì nè. Đó, cầm thẳng gì.
Để hướng dẫn tiếp cho các bạn sửa nha. Đầu tiên á là các bạn thấy quan sát nó bên đây nó sẽ có nổ một cái gì đây, do nó bị chạm chập cái gì đó. Thứ nhất là mình coi cái cục nguồn này nó còn sống hay không. Để biết nó là sống hay không thì có một cái cách này đơn giản mà tôi đã nghiên cứu rất là lâu rồi, cho các bạn mới vào nghề và các bạn không biết gì hết vẫn biết được cục nguồn này sống hay không nha, không cần dùng máy đo luôn. Thì các bạn câu 2 cọng dây điện đây nè vô một cái ổ ghim, các bạn cắm vô trong điện mà nó nổ một cái tách mà nó nhá lửa nhẹ thôi, các bạn nhìn mắt kỹ. Nếu không được thì các bạn chập nó lại, chập hai cái chấu lại, rồi xong rồi cho nó xả điện rồi các bạn cắm lại nữa, nó kêu một cái tách chứng tỏ là cục nguồn này còn sống nha các bạn. Rồi mình sẽ thử như thế nào nha. Đầu tiên là mình sẽ phân lập ra cục nguồn nó còn sống thì mình hãy sửa tiếp, còn nếu cục nguồn mà nó không còn sống thì mình sửa cục nguồn, lát mình tính sau. Các bạn đi từng bước nha. Các bạn chuẩn bị một cái chui, một cọng dây. Nếu mà cọng dây này to quá thì các bạn nối tiếp với một cọng dây nhỏ hơn để cho nó dẻo và linh động. Khi chúng ta hàn vào mạch nó sẽ không bị chóc mạch. Đây là 2 cọng dây nó nhỏ để hàn cho nó đừng có chóc mạch. Cái cục nguồn á thì chúng ta lấy cái mỏ hàn người ta gỡ ra để cho nó đừng có trống trải, sửa dễ dàng. Các bạn mà tháo như thế này ra, nếu các bạn là người mới thì các bạn phải chụp hình lại. Ở đây mình thấy có một cái vết đen đây nè, giống như là nó đang nổ ở chỗ này đó. Mình kiểm tra như thế nào đó, thấy nó đen. Sau đó hàn 2 cọng dây vào trong cái điện thế 220 đưa vào đó. Rồi lúc này thì cắm điện vào. Ta lấy ngón tay người ta khự khự ở chỗ này coi nó có bị chóc mạch hay không. Ta thấy khối đen nhưng không chóc mạch thì để ta cắm điện thử. Cái mạch này đơn giản lắm, nó chỉ có một cái cầu diode nắng điện từ soi chiều thanh qua một chiều. Điện 220 vào cộng đỏ và cộng đen. Khi nó nắng điện ra thì nó có một cái con tụ lọc nguồn và một con IC. Con IC đó là con IC dao động. Con IC này là nó là con IC dao động. Rồi một cục biến áp. Đơn giản vậy thôi. Cái mạch điện nó rất là đơn giản, nó chỉ có mấy con linh kiện thôi à. Rồi ta cắm điện vào. Wow, đèn đã sáng, chứng tỏ là bộ nguồn không hư và cái thanh led ở đây nó không hư. Nhưng tại sao cái bóng đèn của chúng ta bị cháy đen? Lý do là có thể trong quá trình hoạt động có một con thằn lằn, hay là cái chui này nó không có bám với cái chấu đèn nên nó đánh lửa và nó chạm chập. Cái vấn đề này xảy ra rất là nhiều trong cuộc sống của chúng ta và dẫn đến tình trạng cháy nổ. Nếu mà đánh lửa như vậy gặp bắt lửa, chẳng hạn như là gặp mút hay là bọc ni lông thì nó có thể gây cháy. Và rất là nhiều vụ cháy xảy ra do tình trạng nẹt lửa chứ không phải là chập điện nha các bạn. Rồi, sau khi chúng ta đã sửa xong rồi thì đút vào. Nếu mà không muốn xài nữa thì chúng ta bỏ cái ống bên ngoài luôn. Như đã nói ban đầu, tôi sẽ đập cái bóng đèn bằng thủy tinh này ra, bên trong nó có cái gì. Cái bóng này là bóng led, bên ngoài được bao bọc bằng thủy tinh. Khi đập ra thì cũng có một cục nguồn power, hay gọi là driver. Đập một đoạn thì tôi quan sát thấy cái này là bằng thủy tinh, nó rất là bén. Và hàng triệu bóng đèn mà sản xuất bằng thủy tinh thì sẽ gây ô nhiễm môi trường.
Nên người ta sau này cải tiến, đó là làm bằng nhựa, có thể tái sử dụng được. Bên trong của bóng đèn này nó có một cái lớp nhựa. Lớp nhựa này giống như một lớp phản quang. Không, sorry. Lớp nhựa này nó giống như một cái lớp phản sáng. Bên trong cũng có một thanh led. Thanh led này là bằng vít, không phải là bằng nhôm. Nên độ tản nhiệt của cái bóng đèn này hầu như mình thấy không có nhiều, nên người ta không gắn bộ tản nhiệt. Cái đèn tiếp 6 tấc như thế này thì công suất nó khoảng là 10W đến 9W. Thông thường thì đèn huỳnh quang thì nó tầm khoảng 20W. Bóng led thì gấp nửa công suất. Sau khi tháo ra, những cái miếng như thế này các bạn phải bỏ những nơi cẩn thận, hoặc là các bạn có máy xay nhuyễn ra. Nếu không thì các bạn lấy vải đậy nó lại và đập cho đến khi nào nó nhuyễn rồi bỏ sọt rác. Đập cho tính nào mà nó nhừ luôn rồi bỏ sọt rác, nó không còn nguy hiểm nữa. Trở lại vấn đề, đây là một cái bo mạch. Chúng ta tháo 3 cọng dây này từ trong cái thanh led ra. Như đã nói ban đầu, cục nguồn này nếu chúng ta biết nó sống chỉ có một cách rất là đơn giản, mà một người bình thường không phải là người thợ vẫn biết nó sống hay không. Thì ta câu 2 cọng dây vào, cắm vào trong điện, nó kêu một cái tách và đánh lửa nhẹ. Chúng ta quan sát kỹ mới thấy. Thì lúc đó là cục nguồn này 98% là cục nguồn này nó sống. Còn 2% còn lại đó là sống mà ngáp ngáp. Cũng giống như là sống nhưng ra điện bị tụt áp, không còn cái bon chính xác nữa. Cọng dây đen này là nối từ điện 220 đi thanh led qua bên kia của cái đầu. Ở đây dùng một bộ tủ lọc 400V. Đây là cái biến áp. Mạch nguồn này khá đơn giản. Cái tụ bên đây là tụ lọc nguồn DC của ngõ ra. Cầu này là cầu diode. Diode có nhiệm vụ nắn dòng điện. Rồi chúng ta hàn 2 chân vào. Mạch điện được bao bọc ở một cái lớp keo và lớp sơn. Chúng ta phải cạo ra mới hàn được. Sau khi các bạn suy trì giữa dây điện hàn vào và cái chấu điện ở trên bo mạch thì chỉ một phát chấm thôi là đã dính. Các bạn lưu ý những kỹ năng này. Rồi sau đó các bạn bịch đầu ra lại, đừng cho nó chạm chập, bằng cách băng băng keo ở 3 cái đầu dây. 3 đầu dây này các bạn gỡ ra, mà là một người không phải thợ thì các bạn nhớ chụp hình lại để hàn cho đúng. Tiếp sau đó các bạn cắm vào trong điện xem nó có kêu một cái tách và nhá một lửa không. Ở đây cái chui điện rất to, tôi không thể nào nhìn thấy được. Tôi thấy, tôi nghe, nhưng các bạn không thấy và không nghe. Biết làm sao bây giờ? Thôi thì tôi cắt sợi dây ra để cho các bạn dễ quan sát. Nhưng trong quá trình sửa chữa, các bạn nên làm một cái chui điện để cho nó an toàn. Trước tiên các bạn chập lại 2 sợi dây để cho nó xả điện hết. Sau đó các bạn cắm vô. Sorry, tôi sẽ cắm vào. Các bạn quan sát thật kỹ
nó sẽ kêu một cái tách và nhá một miếng lửa lên. Miếng lửa này là một miếng lửa rất là yếu, không có thể nào gây cháy nổ hay là làm chúng ta giật mình được, tại vì công suất nó cũng khá nhỏ. Đó, Tôi các bạn làm thấy lại chưa? nhiều lần cho các bạn thấy. Thấy chưa? Mỗi Đó. lần rút ra, Mỗi lần mình và cắm ra cắm vô như vậy thì là nó kêu nó một cái lại tạch có nha. tia lửa. Thấy chưa? Tắt đèn cho các bạn thấy rõ Mỗi hơn. lần rút ra rút vô vậy là kêu cái tạch, chứng tỏ là cục nguồn các bạn nó nạp xả tốt, nó không có bị chạm. Rõ ràng là có tia lửa phát ra, và theo phóng đại thì nó rất là to, nhưng thật ra nó rất là nhỏ mà mắt thường của chúng ta để ý mới nhìn thấy được. 98% cục nguồn chúng ta cắm vào điện, kêu cái tách và nhá một miếng lửa, điều đó là cục nguồn còn sống. Nhưng ở đây chỉ thí nghiệm cho những cục nguồn bằng điện tử, Thêm một cái tụ chống nhiễu cục nữa. driver bằng điện tử, chứ không phải là. Nhưng mà ở đây nó có một cuộn điện dây. trở nè. Các bạn thay con điện trở này. Và đổi từ ra Cái này là màu nhìn lại cục nguồn màu vàng, màu thì tím, có rất là nhiều hãng làm, xám. nhưng Trời, ở đây nghĩa là cái này là không một hãng đã dùng con điện trở. không Con điện trở này với giá trị số là điện thế này, vàng, điện thế tím nó vô trong đây nè, và bạch kim. Thì theo các bạn, đây vô đây nó qua đây là cầu nhũ điện, kim, nó qua con điện trở. thì con điện trở này là con điện trở gì? Con điện trở nè. Ở đây điện thế 220 vào qua con điện trở đây, và vào cầu diode, qua cái tụ luôn. thì con điện trở này nhiệm vụ Tụ đó này là bắt giữa cản hai dòng, cục. làm Đây, cho dòng bên điện đây. đi vào bo này Cái tụ hạ này xuống. là giống như là cái đồ để chống ngắt đó. Và nó có nhiệm vụ thứ hai đó để Thì cái này nó cũng có thể hư nha các bạn. là một cái cầu Với chì. con này, hai con này có thể hư. Còn cái tụ này là gì? Cái tụ này là tụ dập cái xung. này là không phải máy ôm thôi. Khi chúng ta Cái tắt này đèn con thì tụ này, con tụ tivi dập xung. hoặc là âm ly sẽ không kêu một Dập cái xung nha đùng. các bạn. Dập xung này Có nhiều thiết bị là chúng ta con mua tụ về giống như là mình được làm trong những cái hãng nhỏ, để nó vô và thì nó cũng nảy thủ lửa, công. giống như nãy Thì đó. khi chúng ta tắt thiết bị đó, Giờ hệ thống thí âm nghiệm ly con tụ mà hoặc dập là xung lo con kia nha. chúng ta đang phát kêu một cái đùng thì làm hết hồn và có khả năng dẫn đến tử vong cái lo. Tụ này thì có nhiệm vụ dập xung tia lửa. Tụ này thường gắn cho bộ nguồn có công suất lớn một tí. Còn đây là một cục nguồn của điện thoại di động. Chúng ta cắm vào cũng vẫn thấy chớp nhoáng lên và kêu tách tách. Đó là chúng ta phát hiện cục nguồn còn sống. Còn đây là cục nguồn của một điện thoại di động. Để chúng ta thử được cái bo nó nhán lửa lên thì chúng ta quyết định cục nguồn này, bo nguồn còn sống. Rồi nếu mà nó không có chạy thì ta sẽ sửa những phần có liên quan. Các bạn. Cục nguồn AVA này sau khi tôi thử thì sẽ không thấy tia lửa, không thấy tia lửa đâu. Tôi quyết định cục nguồn đã bị hư. Không kêu rồi nghe các bạn. Rồi để mình cắm thử cho các bạn thêm nè. Để biết chính xác cục nguồn này bị hư hay không, tôi làm một thí nghiệm cho các bạn xem. Rất đơn giản. Cắm cục nguồn vào trong ổ cắm Cục này đàn nãy có mình thử điện. là ok nè. Các bạn chỉ việc lấy dây sạc điện thoại di động, Giờ mình cắm vô vào cái này nè. điện thoại và cắm vào cục sạc. Thế là xong. Dây đây. Ở đây tôi có thêm một cục đang còn sống. Khi nãy chúng ta đã thử kêu tách tách và nhá lửa. Để so sánh cho các bạn thấy rõ ràng hơn, khi cục sạc mà cắm vào điện không kêu tách tách và nhá lửa là cục sạc đã bị hư. Các bạn nhìn thấy khi tôi thử cục sạc còn sống thì điện thoại ngay lập tức hiển thị pin nguồn sạc vào. Đó là một điều đương nhiên rồi. Nhưng khi tôi rút chấu điện từ bên cục sạc đang hư qua cục sạc hư, qua cục sạc trắng, lúc này mình chưa có khẳng định được đó là cục sạc hư hay không. Nếu các bạn chưa tin, không lên
rõ ràng là không lên. Sau khi tôi đã thí nghiệm cắm vào mà không nghe tiếng tách tách và đánh lửa là tôi quyết định nó đã hư. Chính xác 100% là khi tôi thử lại lần sau cùng. Ở đây tôi gặp rất là nhiều cục nguồn như thế đã bị hư, và còn 22% còn lại đó là xác suất cục nguồn vẫn kêu tách tách nhưng nó tuột dòng, nó không đủ để thắp sáng một bóng đèn hoặc là không đủ để sạc. Muốn tháo cục nguồn này ra để sửa thì các bạn phải dùng rau gọt giấy mỏng, mạnh tay và gọt ở sau đít. Cục nguồn này được đổ đặt cứng, khuôn, không có ốc vít, chỉ có cái nắp ở trên đậy vào và dán keo. Một vài thao tác đơn giản các bạn có thể lấy nắp ra nếu là đúng quy trình. Các bạn khử nó ra thì rất khó khăn, nhưng các bạn dùng kìm cắn một cái rút nó ra thì rất là dễ dàng. Qua quan sát thấy hai chấu nguồn điện 220 cắm vào hai cái đinh. Đường điện qua đây rất gọn gàng khi chúng ta tháo ra. Nhìn mặt in chúng ta cũng thấy đủ đoán đây là một cái cục nguồn rất tốt. Nhưng cơ bản nguồn tốt nào cũng vậy, cũng có những mạch điện ở trong đây. Sau khi kiểm tra, đầu tiên các bạn hãy kiểm tra vào cái chấu nguồn đưa vào 220 nó có bị trục trặc gì không. Do quá trình mình xài có thể rớt lên, rớt xuống, lỏng mạch. Điều trước tiên của một người thợ là phải quan sát tất cả các thiết bị khi mở ra xem nó có bị rung rinh, lung lay, hở mạch do bị rớt, do bị xài lâu, nóng lên, chì bị khô và bị hở chân. Phải nghiêng tới nghiêng lui nhìn tất cả các khe hở có bị sét, bị rỉ, bị gì hay không. Công đoạn đầu tiên là các bạn phải làm một điều như thế. Đây là một cái con giống như là một cái cầu chì. Khi mà bị chạm chập ở phần thứ cấp, cầu chì đó cũng vẫn đứt để bảo vệ mạch bên trong. Có nhiều điện thoại cục sạc các bạn thay cục đó rồi là có thể hoạt động được. Ở đây phần thứ cấp cách ly với phần bên ngoài nên chúng ta sạc điện thoại di động không bị giật giống như là cục driver nguồn hồi nãy. Cục driver nguồn của đèn led vẫn bị giật vì điện thế ở đó rất cao và dòng thì cũng tương đối thấp. Nó sẽ không gây chết người. Riêng cục sạc điện thoại này hoàn toàn là một biến thể cách ly. Sau khi kiểm tra, tôi để vào thì lại nghe tiếng tạch tạch tạch, tiếng kêu nhỏ tạch tạch và tia lửa phát ra. Lúc này cục sạc đã khác trước và đã có phần tiến triển. Để biết chắc rằng tôi thí nghiệm này là đúng thì tôi dùng một phương pháp giống như ban đầu, cắm cục sạc vào điện thoại. Qua quan sát thì cục sạc này cũng không cấp nguồn. Khi tôi đụng tay vào thì nó lại hiện nguồn lên. Quyết định rằng cục sạc này đang còn sống ở bo mạch và chúng ta đã xử lý xong. Nhưng có một phần nào đó đang bị hở mạch. Vấn đề ở đây là do chúng ta sử dụng lâu ngày. Mạch điện, mạch trì ở trong đó bị khô hoặc là do chúng ta vận chuyển bị rớt. Vấn đề hở mạch ở đây các bạn phải xem kỹ lại vì lần 2 phải kỹ hơn lần trước. Những trường hợp như thế này thì không bất ngờ đối với những người thợ lâu năm. Một cái thiết bị hư có thể là rất là nhiều nguyên nhân sinh ra, nhưng nó chỉ có một triệu chứng.
Ở đây cũng vậy. Một triệu chứng đó là không sạc được điện thoại hiển thị vào pin. Nhưng nhiều nguyên nhân xảy ra, đó là hở mạch, hở mối nối, hở mối chì. Và nguyên nhân xảy ra có thể là bị hở. Lại tiếp tục cắm điện vào và tiếp tục hàn lại những cái mối nối. Lúc này lần thứ hai chúng ta phải kỹ càng hơn. Ta phải cạo những đường mạch của trên USB. Do quá trình cắm vào, cắm vô, cắm ra thì thứ nào mà chịu nổi, nó cũng sẽ bị hở mạch. Cái này không hở mạch đơn giản thông thường, mà nó có thể là hở mạch theo cái kiểu chóc mạch. Sau khi hàn lại và kiểm tra kỹ lưỡng, các bạn để vào và cắm điện vào cho điện thoại. Lúc này là điện thoại của chúng ta đã sạc được. Thật ra quá trình sửa chữa cũng không có gì gọi là phức tạp, không có gì gọi là khó khăn. Miễn sao các bạn nắm được những trình tự sửa thì nó không có bệnh ban chồng ban. Những nguyên nhân xảy ra các bạn phải sửa trình tự, phân tích logic, bình tĩnh thì các bạn sẽ sửa được rất là nhanh chóng. Và có thể các bạn sửa được tất cả các máy, không riêng về cục sạc, di động hay là những cái máy cơ giới. Các bạn hãy nhớ một điều, làm gì thì chúng ta phải phân tích đầu cơ ngọn ngành, nguồn vào có chưa và mạch điện có hở không. Hãy xem những nguyên nhân mà dẫn đến bệnh lý của cái thiết bị mình, rồi chúng ta phân tích sửa chữa nó thật sự hợp lý. Các bạn là người mới đến đây, xin vui lòng đăng ký và cho một like. Cảm ơn các bạn đã nghe đến bây giờ. Chào tạm biệt.